Xin kính chào quý khán giả đã quay trở lại. Tôi là Phú Lâm. Phú Lâm rất hân hạnh được trò chuyện cùng quý khán giả. Và hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau bóc tách một hiện tượng kinh tế đang khiến cả xã hội vừa hoang mang vừa hoảng hốt. Cơn sốt vàng 135 triệu đồng một lượng. Cú đấm thẳng vào mặt niềm tin thị trường. Kính thưa quý khán giả, vẫn như thường lệ buổi trò chuyện của chúng ta. Hôm nay buổi thảo luận của chúng ta cũng gồm 3 phần bóc tách sự thật. Phần 1. Khi vàng không còn là kim loại mà là tâm trạng quốc dân. Phần 2. Vàng. Khi nỗi lo trở thành kim loại quý. Phần 3 và cũng là hồi kết, vàng. Tài sản của niềm tin trong thế giới đa cực. Và sau đây, chúng ta cùng nhau thảo luận phần 1. Phần 1 mở đầu, khi vàng không còn là kim loại mà là tâm trạng quốc dân. Xin kính chào quý vị và các bạn. Chúng ta đang sống trong một thời kỳ mà giá vàng không chỉ là con số, mà là biểu tượng của sự bất ổn, của nỗi lo lắng, và của một hệ thống chính sách đang loay hoay tìm đường giữa mê cung thị trường. 135 triệu đồng một lượng. Đó không phải là giá vàng, mà là giá của sự hoài nghi. Nếu bạn đang lên kế hoạch cưới vợ, thì xin hãy cân nhắc lại. Một cái vàng giờ đây không còn là món quà cưới, mà là một khoản đầu tư mạo hiểm. Và nếu bạn là người bán vàng, thì xin chúc mừng. Bạn đang sở hữu một trong những mặt hàng có biên độ lợi nhuận cao nhất hành tinh. Vàng, từ tài sản trú ẩn đến biểu tượng của sự bất lực chính sách. Vàng vốn dĩ là nơi trú ẩn khi thị trường bất ổn. Nhưng khi vàng trở thành nơi trú ẩn duy nhất, thì đó là dấu hiệu cho thấy mọi thứ khác đã thất bại. Lãi suất tiết kiệm thấp đến mức người dân cảm thấy như đang cho ngân hàng mượn tiền không lãi. Bất động sản thì cao vút như giấc mơ trên mây. Thì xin lỗi, đã có quá nhiều người đi về nơi xa. Vậy người dân còn là gì? Vàng, một thứ kim loại không sinh lời, không tạo ra giá trị, nhưng lại là nơi duy nhất khiến họ cảm thấy an toàn. Đó là một nghịch lý cay đắng của nền kinh tế hiện đại. Sân khấu vàng, nơi mỗi ngày là một vở diễn mới. Thị trường vàng Việt Nam không còn là thị trường nữa. Nó là một sân khấu cải lương, nơi mỗi ngày có một màn diễn mới. Người dân chen chúc mua vàng như đi lễ hội. Doanh nghiệp thì ém hàng chờ giá nhảy. Còn các bác quản lý thì ra công điện. Thống kê cho thấy chỉ riêng tháng 8, giá vàng trong nước đã tăng gần 50% so với cùng kỳ năm trước. Nếu bạn tặng vợ một cây vàng vào tháng 8 năm ngoái, thì năm nay bạn đã trở thành nhà đầu tư thiên tài, ít nhất là trên giấy tờ. Nhưng tiếc thay, thiên tài không được vinh danh, còn kẻ đầu cơ thì được vỗ béo. Chênh lệch giá cú tác vào niềm tin thị trường. Một lượng vàng miếng SJC hiện đang đứng chễm chệ ở mức 135 triệu đồng, trong khi giá thế giới chỉ khoảng 115 triệu. Chênh lệch hơn 20 triệu đồng một lượng, tương đương một chiếc xe máy Honda Vision, là điều không thể lý giải bằng logic thị trường. Đây không phải là vàng, mà là vé máy bay hạng thương gia đi một chiều đến vùng đất bất ổn. Doanh nghiệp thì giữ hàng, dân thì xếp hàng, còn nhà nước thì ra tay. Thủ tướng Phạm Minh Chính đã phải đích thân chỉ đạo chấn chỉnh thị trường vàng, như một nhạc trưởng bất đắc dĩ đứng giữa dàn nhạc chơi mỗi người một nốt. Nhưng tiếc thay, cây gậy điều tiết không thể đánh trúng những nốt lạc nhịp của lòng dân. Từ độc quyền đến hỗn loạn, một vòng luẩn quẩn chính sách. Muốn mua vàng chuẩn thì phải có logo SJ. Nhưng thực ra, vàng nào cũng là vàng, chỉ khác nhau ở cái logo. Vậy mà người ta vẫn phân biệt, vẫn kỳ thị, vẫn tin rằng vàng có giai cấp. Giờ đây, nhà nước tuyên bố bỏ độc quyền, nhưng lại can thiệp bằng nghị định, công điện thanh tra. Vậy là bỏ hay chưa bỏ? Một câu hỏi tưởng đơn giản mà lại khiến cả hệ thống chính sách phải ngập ngừng. Chu kỳ vàng, lịch sử không bao giờ quên trả thù. Tác giả Tôn Trí Kiên từng chia sẻ, vàng vận hành theo chu kỳ. Từ 1970 đến 1980, giá vàng tăng 24 lần. Từ 2000 đến 2011, tăng gấp 5. Và chu kỳ hiện tại, từ 2020 đến 2030, đang là chu kỳ của sự hỗn loạn. Nợ công toàn cầu đang phá vỡ mọi kỷ lục. Mỹ, Trung Quốc, EU, ai cũng in tiền như thể ngày mai không tồn tại. Và khi quả bom nợ nổ tung, kéo theo chứng khoán, bất động sản, tiền điện tử cùng nhau vỡ vụn, thì vàng sẽ là kẻ sống sót cuối cùng. Vàng, kim loại của sự sống còn. Từ năm 2000 đến nay,
Sản lượng vàng khai thác toàn cầu giảm khoảng 50% sau mỗi chu kỳ 5 năm. Trong khi đó, nhu cầu tăng mạnh đặc biệt trong ngành công nghiệp điện tử. Không có vàng sẽ không có điện thoại, laptop, TV hay chip bán dẫn. Vàng không chỉ là tài sản, mà là nguyên liệu sống còn. Và trong khi vàng ngày càng khan hiếm, thì các ngân hàng trung ương lại thi nhau in tiền, hạ lãi suất, rồi lại tăng lãi suất. Một vòng luẩn quẩn không hồi kết. Stagflation. Chúng ta đang sống trong thời kỳ lạm phát cao, tăng trưởng thấp, kịch bản stagflation. 40 năm qua, thế giới quen sống trong môi trường lãi suất thấp. Ai cũng dễ kiếm tiền. Nhưng 40 năm tới, sống trong cảnh lãi suất cao, liệu tôi và bạn sẽ xoay sở ra sao? Lịch sử vẫn thường lặp lại một cách trớ trêu. Cứ vài chục năm, lại có nhóm giáo sư, tiến sĩ đứng lên phủ nhận vai trò của vàng. Rồi sau đó, chính lịch sử tặng họ một cái tát. Và tất cả lại phải công nhận vàng là tiền thực. Còn thứ mà ta vẫn gọi là tiền, thực chất chỉ là giấy quy ước. Dự báo tương lai, vàng sẽ lên 4.000 đô một ounce. Nhiều chuyên gia dự báo, đến năm 2025, giá vàng thế giới có thể lên 3.300 đến 4.000 đô một ounce. Tương ứng ở Việt Nam sẽ khoảng 120 đến 130 triệu đồng một lượng. Thậm chí cao hơn nếu đồng đô la Mỹ biến động. Và đến năm 2026, ngay cả khi vàng có điều chỉnh giảm vài chục đến 150 đô la, thì đó cũng chỉ là cú lùi để lấy đà cho một đợt tăng mới còn dữ dội hơn. Vàng không đi xuống, nó chỉ nghỉ ngơi trước khi tiếp tục hành trình. Nghị định 232, liệu có hạ nhiệt được giá vàng? Chính phủ vừa ban hành nghị định số 232 về việc xóa bỏ độc quyền sản xuất vàng miếng, cho phép nhập, xuất khẩu vàng nguyên liệu. Liệu giá vàng sắp tới có giảm không? Theo tôi rất khó vì 3 lý do. Lãi suất tiết kiệm thấp. Người dân cần nơi trú ẩn an toàn. Đồng Việt Nam trượt giá hơn 3% so với đô la Mỹ. Vàng thế giới vẫn trong kênh tăng giá dài hạn. Vậy nên, nghị định chỉ là một nỗ lực hành chính trong một trận chiến tâm lý. Và trong trận chiến ấy, người dân luôn chọn vàng. Kết luận vàng. Tiếng nói của lòng dân. Vàng không nói, nhưng nó phản ánh tất cả. Mỗi cú tăng giá là một lời thì thầm, tôi không tin vào chính sách. Mỗi lần chênh lệch bị kéo căng là một tiếng thở dài, tôi không tin vào đồng nội tệ. Và mỗi lần người dân chen nhau mua vàng là một tiếng hét, tôi cần an toàn. Vàng không phải là vấn đề. Vàng là triệu chứng. Và nếu chúng ta không giải quyết được nguyên nhân, thì triệu chứng sẽ ngày càng trầm trọng. Kính thưa quý khán giả, và sau đây lần 2 bóc tách sự thật. Phần 2 vàng. Khi nỗi lo trở thành mở thêm cửa, nhưng không mở được giá. Thưa quý khán giả, Nghị định 232 vừa ban hành giống như việc mở thêm cửa hàng bán bánh mì giữ cân sốt, nhưng lại không thể kiểm soát giá bột mì. Nguồn cung vàng miếng có thể dồi dào hơn, người dân dễ mua hơn, nhưng đừng kỳ vọng giá sẽ ngoan ngoãn nghe lời. Vàng không phải con ngoan của nghị định, mà là đứa trẻ nổi loạn của thị trường toàn cầu. Giá vàng những tròn trơn, thứ mà người ta thường xem là vàng bình dân, vẫn bám sát xu thế tăng. Điều đó chứng minh rằng, dù có thêm cửa hàng, thì bánh vẫn đắt nếu cả làng cùng đói. Vàng, nơi trú ẩn của những người không còn nơi nào để đi. Trong bối cảnh lạm phát cao, lãi suất thấp, và các kênh đầu tư truyền thống như chứng khoán, bất động sản, tiết kiệm đều trở nên mờ mịt, người dân quay sang vàng như một phản xạ sinh tồn. Không phải vì họ vàng, mà vì họ không còn lựa chọn nào khác. Phân tích của Mitsubishi Material cho thấy, mỗi khi thế giới rơi vào khủng hoảng, từ chiến tranh, xung đột, đến suy thoái, vàng luôn là tài sản trú ẩn an toàn. Nhu cầu tăng vọt, giá leo thang, và người dân lại chen nhau mua vàng như đi lễ hội đầu năm. Vàng không làm bạn giàu, nhưng cứu bạn khỏi nghèo. Nhà đầu tư kỳ cựu Jim Rogers từng nói, nắm giữ vàng không phải để làm giàu, mà là để không bị nghèo. Vàng giống như bảo hiểm nhân thọ cho tài sản, không xin lời, nhưng cứu bạn khi mọi thứ sụp đổ. Và theo logic ngược, càng nhiều người mua vàng thì càng cho thấy nền kinh tế đang bất ổn. Niềm tin vào đồng tiền, vào chính sách, vào tương lai, tất cả đều lung lay. Vàng không nói, nhưng nó phản ánh tất cả.
Vàng. Trên trái đất, vàng là hữu hạn, sản lượng khai thác hàng năm rất thấp, trong khi nhu cầu ngày càng tăng. Đặc biệt, ngành công nghiệp điện tử, năng lượng tái tạo và sản xuất chip đều cần vàng. Không có vàng, không có công nghệ. Ông Kamal, giám đốc đầu tư tại một ngân hàng Anh, cho biết vàng luôn bật mạnh trong những giai đoạn bất ổn, khi các tài sản rủi ro khác đồng loạt lao dốc. Và hiện nay, bất ổn không thiếu, từ địa chính trị lạm phát đến khủng hoảng niềm tin. Vàng điểm tựa phòng thủ trong trận chiến tài chính. Vàng giống như chiếc khiên trong trận chiến tài chính. Nó không tấn công, nhưng bảo vệ bạn khỏi những cú đấm bất ngờ từ thị trường. Trong khi trái phiếu doanh nghiệp hạng thấp, chứng khoán và tiền điện tử đều có thể bốc hơi sau một đêm, thì vàng vẫn lặng lẽ tồn tại. Nhưng xét ở góc độ quốc gia, việc người dân đổ xô mua vàng lại là một vấn đề. Vì sao vàng kẻ hút máu dòng tiền quốc gia? Hãy hình dung bạn có 500 triệu đồng. Bạn có thể mở xưởng sản xuất nhỏ, tạo việc làm đóng thuế, đầu tư chứng khoán, giúp doanh nghiệp huy động vốn, tiêu dùng, kích thích sản xuất, tăng thu ngân sách, hoặc mua vàng rồi chôn dưới gầm giường. Ba lựa chọn đầu đều tạo ra dòng tiền lưu thông. Lựa chọn cuối cùng thì đóng băng dòng tiền, khiến nhà nước không thu được gì. Vàng trở thành kẻ hút máu của nền kinh tế, không phải vì nó xấu, mà vì nó không sinh lời cho ai ngoài người giữ nó. Chính phủ các nước không ai thích dân tích vàng, thích dân tích trữ vàng. Họ muốn tiền chạy vào sản xuất, kinh doanh, chứng khoán, những nơi tạo ra tăng trưởng. Thậm chí, nhiều nước còn đánh thuế mua bán vàng. Ở Pháp, thuế thu nhập 11% hoặc 36,2% lợi nhuận từ bán vàng. Ở Việt Nam, Bộ Tài chính từng đề xuất cấm thanh toán tiền mặt khi mua vàng. Trong lịch sử, có những biện pháp cực đoan hơn. Năm 1933, Tổng thống Mỹ Franklin Roosevelt cấm người dân sở hữu vàng miếng. Thời bao cấp ở Việt Nam, vàng bị kiểm soát chặt, nhưng chợ đen vẫn tồn tại. Vàng, tài sản trú ẩn hay biểu tượng của sự bất lực. Vàng là nơi trú ẩn trong khủng hoảng. Nhưng dưới lăng kính vĩ mô, tích trữ vàng quá nhiều đồng nghĩa với việc nguồn lực tài chính bị rút khỏi sản xuất và đầu tư. Quan trọng. Giải pháp không nằm ở việc cấm hay đánh thuế vàng. Giải pháp nằm ở việc xây dựng môi trường đầu tư lành mạnh, kinh tế ổn định, doanh nghiệp phát triển bền vững. Khi đó, người dân sẽ tự tin rút tiền khỏi vàng để chuyển sang chứng khoán, trái phiếu hay kinh doanh. Lạm phát, thuế luật, bộ ba khiến dân chỉ còn biết ôm vàng. Năm nay, người dân phải đối mặt với bộ ba sát thủ. Thuế tăng luật xiết, nghị định dồn dập, lạm phát cao, niềm tin vào đồng tiền xuống thấp. Môi trường đầu tư ưu ái cho một số nhóm nhỏ, còn tiểu thương, lao động thì bị bóp nghẹt. Không khó để hiểu tại sao vàng lại lập đỉnh. Vì đơn giản, người dân không còn lựa chọn nào khác. Gửi tiết kiệm, cách chắc chắn nhất để nghèo dần. Gửi ngân hàng, nơi mà nhiều người vẫn nghĩ là bình an, thực ra là cách chắc chắn nhất để nghèo dần. Năm 2025, lạm phát dự kiến 4,2% CPI, thực tế có thể vượt 5%. Trong khi đó, lãi suất tiết kiệm lẹt đẹt quanh 2%. Nghĩa là, mỗi năm, tiền của bạn bị ăn mòn khoảng 2 đến 3% giá trị. Gửi tiết kiệm giống như việc đưa tiền cho người khác giữ hộ, rồi mỗi tháng nhận lại một ít tiền tiêu vặt. Không sinh lời, không chống lạm phát, không bảo vệ tài sản. Vàng an toàn nhưng đang ở đỉnh. Vàng hiện nay đang ở vùng đỉnh kỷ lục. Mua vào lúc này thì phải chuẩn bị tinh thần chịu rung lắc. Nhưng nếu nhìn bức tranh lớn, căng thẳng thương mại Trung Mỹ, xung đột Nga, Ukraine, thì vàng vẫn có xu hướng đi lên. Đầu tư vàng lúc này giống như mua bảo hiểm cho tài sản. Ngắn hạn có thể tim đập chân run, nhưng dài hạn thì là nơi trú ẩn an toàn nhất. Bất động sản, kênh đầu tư gây nghiện nhưng đầy rủi ro. Người Việt mê bất động sản như trẻ con mê kẹo. Ở các thành phố lớn, đất đai vẫn âm thầm tăng giá.
bất chấp thị trường đóng băng. Nhưng nếu chọn vùng ven hay tỉnh lẻ, thì phải cực kỳ cẩn thận với pháp lý. Một tờ giấy hồng không rõ ràng có thể biến giấc mơ thành ác mộng. Dù vậy, bất động sản đô thị vẫn là xu hướng dài hạn, nhất là khi nhà nước tập trung bơm tiền cho đầu tư công. Đô la Mỹ, đồng tiền không quốc tịch. Cá nhân tôi chọn một hướng khác giữa đô la Mỹ. Đồng bạc xanh đang ở mức 26.000 đồng. Dù đang suy yếu, nhưng vẫn cao. Trong tương lai, còn nhiều cơ hội tăng thêm. Kính thưa quý khán giả, sau cùng chúng ta cùng nhau bóc tách sự thật trong phần 3 này. Phần 3 hồi kết, vàng, tài sản của niềm tin trong thế giới đa cực. Trong một bức tranh toàn cầu đầy rủi ro, nơi mà mỗi dòng tin tức đều có thể khiến thị trường tài chính rung lắc, vàng lại thắp sáng như một chiếc phao cứu sinh, không chỉ cho cá nhân, mà cho cả quốc gia. Khi đồng đô la Mỹ không còn giữ ngai vàng tuyệt đối trong hệ thống tài chính toàn cầu, thì vàng, thứ kim loại từng bị xem là lão tướng lỗi thời, lại trở thành ngôn ngữ chung của niềm tin. Vàng, tài sản không quốc tịch, không bị kiểm soát, không thể in thêm. Điểm khác biệt của vàng nằm ở chỗ, nó không thuộc về bất kỳ chính phủ nào. Không thể bị in thêm như tiền giấy, không thể bị phong tỏa như ngoại tệ, và không thể bị thao túng bởi một ngân hàng trung ương nào. Thì vàng trở thành nơi trú ẩn tự nhiên, không chỉ cho dân thường, mà cho cả các quốc gia. Trung Quốc, Nga, Ấn Độ, những tay chơi đang gom vàng như tích trữ niềm tin. Hãy nhìn Trung Quốc sau nhiều năm im lặng. Bắc Kinh bắt đầu công bố mua vàng hàng tháng kể từ cuối năm 2022. Đến nay, dự trữ vàng đã vượt 2.060 tấn, trong khi lượng trái phiếu Mỹ mà Trung Quốc nắm giữ giảm mạnh. Từ hơn 1.100 tỷ đô la năm 2010 xuống chỉ còn 760 tỷ vào cuối năm 2024. Một sự chuyển dịch âm thầm nhưng đầy tính toán. Nga thì không thèm giấu giếm. Họ gần như thoát khỏi đô la hoàn toàn. Bán tháo trái phiếu Mỹ, tích lũy hơn 2.300 tấn vàng, chiếm gần 1/4 dự trữ ngoại hối quốc gia. Ấn Độ cũng không đứng ngoài cuộc chơi. Tỷ trọng vàng trong dự trữ ngoại hối của họ tăng từ chưa đến 6% năm 2021 lên gần 12% vào giữa năm 2025. Làn sóng toàn cầu, từ đô la sang vàng, từ phụ thuộc sang tự chủ. Không chỉ các cường quốc, những nền kinh tế mới nổi cũng đang tích cực gom vàng. Thổ Nhĩ Kỳ từng mua 148 tấn chỉ trong một năm. Các quốc gia vùng vịnh dùng doanh thu dầu để tích trữ vàng. Brazil, sau nhiều năm đứng ngoài, cũng bắt đầu bổ sung vàng vào dự trữ. Tỷ trọng đô la trong dự trữ ngoại hối toàn cầu đã giảm từ 71% năm 1999 xuống chỉ còn 58%, mức thấp nhất trong hơn 2 thập kỷ. Trong khi đó, lượng vàng mua ròng của các ngân hàng trung ương vượt 1.000 tấn mỗi năm, 3 năm liên tiếp, một kỷ lục chưa từng có kể từ thập niên 1960. BRICS, nội tệ và thanh toán bằng vàng, luật chơi mới đang hình thành. Các liên minh kinh tế ngoài phương Tây như BRICS đang bàn thảo đồng tiền riêng, đang bàn thảo đồng tiền riêng, mở rộng giao dịch bằng nội tệ, thậm chí thanh toán bằng vàng. Hãy thử hình dung, dầu được bán bằng ruby, thương mại Trung Quốc, Brazil thanh toán bằng nhân dân tệ, hoặc một phần giao dịch quốc tế quay lại với vàng. Khi đó, đồng đô la sẽ không còn là trung tâm của thế giới. Vàng, từng bị xem là tài sản lỗi thời, nay được hồi sinh như một nền móng chiến lược. Với các ngân hàng trung ương, vàng không phải để lướt sóng, mà là để xây dựng niềm tin. Với nhà đầu tư cá nhân, vàng giống như chiếc áo giáp chống lại bất ổn. Công nghệ và tài nguyên, những vũ khí mềm đang định hình thế giới đa cực. Để hiểu vì sao thế giới đang chuyển sang đa cực, ta phải nhìn vào công nghệ và tài nguyên, những yếu tố mềm nhưng có sức mạnh định hình cuộc chơi dài hạn. Trung Quốc là ví dụ điển hình. Từ một công xưởng dẫn đầu về tự động hóa, trí tuệ nhân tạo, viễn thông 5G và chuẩn bị cho 6G, 7G. Số lượng robot công nghiệp ở Trung Quốc đạt hơn 320 chiếc trên mỗi 10.000 công nhân, vượt cả Mỹ. Họ thống trị chuỗi cung ứng pin mặt trời, pin xe điện và kiểm soát tới 70% khai thác, 90% tinh chế đất hiếm, nguyên liệu chiến lược cho chip pin, vũ khí, thiết bị quân sự. Nga, Ấn Độ, những thế lực không thể xem nhẹ. Nga, dù kinh tế không lớn bằng, lại sở hữu kho báu năng lượng và kim loại hiếm. Là nước xuất khẩu dầu khí hàng đầu, dẫn đầu về palladium, titan
và sở hữu kho vũ khí hạt nhân tương đương Mỹ. Dù bị cấm vận, Nga vẫn duy trì sức nặng toàn cầu nhờ năng lượng và quân sự, thứ mà không một lệnh trừng phạt nào có thể xóa bỏ ngay. Lệnh trừng phạt nào có thể xóa bỏ ngay. Ấn Độ thì khác. Họ không mạnh tuyệt đối ở một mảng, nhưng lại có lợi thế nhân lực. Là cường quốc công nghệ thông tin, cung cấp hàng triệu kỹ sư lập trình viên cho toàn cầu. Họ cũng ghi dấu ấn trong lĩnh vực vũ trụ, với thành công đưa tàu thăm dò lên mặt trăng năm 2023. Với dân số trẻ và khả năng nói tiếng Anh, Ấn Độ trở thành điểm đến thay thế khi phương Tây muốn bớt phụ thuộc vào Trung Quốc. Cán cân quyền lực đang nghiêng về phương Đông. Cán cân công nghệ và tài nguyên đang nghiêng về phương Đông. Điều này đồng nghĩa Mỹ sẽ không còn dễ dàng duy trì thế độc quyền. Thế giới buộc phải chia thành nhiều trung tâm quyền lực. Một thế giới đã cực tất yếu kéo theo sự phân tán niềm tin, thay vì gửi gắm vào đồng đô la hay công nghệ Mỹ. Các quốc gia tìm tới vàng như một trục trung lập để bảo vệ mình. Nếu địa chính trị là ngọn lửa, tài chính oxy, tất cả kết hợp lại đang biến thế giới thành một đám cháy khó kiểm soát. Và trong khói lửa đó, vàng giống như một căn hầm kiên cố, nơi ai cũng muốn tìm chỗ trú ẩn. Quân sự toàn cầu, khi ưu thế của Mỹ không còn tuyệt đối. Trên bàn cờ quân sự, Mỹ vẫn là tay chơi mạnh nhất, nhưng ưu thế áp đảo không còn như trước. Trung Quốc đang tăng tốc hiện đại hóa lực lượng. Chi tiêu quốc phòng năm 2024 đã vượt 400 tỷ đô la, chỉ sau Mỹ. Bắc Kinh không giấu tham vọng sở hữu hơn 1.000 đầu đạn hạt nhân vào năm 2030. Hải quân Trung Quốc có số tàu chiến nhiều nhất thế giới, mở rộng hoạt động ra Ấn Độ Dương và Thái Bình Dương. Nga, dù kinh tế suy yếu, vẫn nắm kho vũ khí hạt nhân tương đương Mỹ, cùng nhiều công nghệ vũ khí tiên tiến. Ấn Độ cũng tăng tốc xây dựng hải quân và không quân tầm xa, trở thành đối thủ đáng gờm tại Ấn Độ Dương, và không quân tầm xa, trở thành đối thủ đáng gờm tại Ấn Độ Dương. Thế giới căng dây đàn, và vàng là dây neo cuối cùng. Thực tế này khiến Mỹ khó có thể một mình một ngựa triển khai quân sự như trước. Bất kỳ hành động nào của Washington giờ đây đều có nguy cơ chạm mặt các cường quốc khác. Xung đột cục bộ vẫn có thể xảy ra từ eo biển Đài Loan, biên giới Trung Ấn, cho tới Trung Đông. Nhưng không ai dám đẩy lên thành chiến tranh toàn diện vì vũ khí hạt nhân là rào cản tối hậu. Thế giới bước vào trạng thái căng như dây đàn. Nhiều điểm nóng cùng tồn tại, nhưng lại được kiềm chế bởi nỗi sợ hủy diệt. Trong môi trường này, vàng càng được coi trọng. Lịch sử không nói dối. Vàng luôn bật giá khi thế giới bất ổn. Tóm lại, trong bối cảnh kinh tế vĩ mô đầy biến động, giá vàng tại Việt Nam đã lập đỉnh kỷ lục 135 triệu đồng một lượng, vượt xa giá thế giới tới 20 triệu đồng. Con số mà là biểu tượng của sự bất ổn, của nỗi hoài nghi vào chính sách tiền tệ, và là tiếng thở dài của người dân trước một hệ thống đầu tư thiếu lối ra. Vàng không còn là tài sản trú ẩn đơn thuần, mà đã trở thành nơi gửi gắm niềm tin, khi niềm tin vào đồng nội tệ, vào thị trường, vào chính phủ đang bị bào mòn từng ngày. Nghị định 232 được ban hành nhằm giải cứu thị trường vàng, nhưng thực chất chỉ như mở thêm cửa hàng giữa cơn sốt, không thể khiến giá hạ nhiệt. Người dân vẫn đổ xô mua vàng, không phải vì ham lợi nhuận, mà vì không còn lựa chọn nào khác. Lãi suất tiết kiệm thấp hơn lạm phát. Bất động sản thì đòi hỏi vốn lớn và pháp lý phức tạp. Chứng khoán thì đầy rủi ro. Trong khi đó, vàng, dù không xin lời, vẫn là nơi trú ẩn an toàn nhất. Tuy nhiên, việc tích trữ vàng ở quy mô lớn lại gây hại cho nền kinh tế. Dòng tiền bị đóng băng, không đóng góp vào tăng trưởng. Chính phủ các nước thường không khuyến khích dân ôm vàng, thậm chí đánh thuế nặng hoặc cấm giao dịch tiền mặt. Nhưng những biện pháp hành chính ấy chỉ là tạm thời. Giải pháp thực sự phải đến từ việc xây dựng môi trường đầu tư lành mạnh, ổn định và công bằng. Trên bình diện quốc tế, vàng đang trở lại như một tài sản chiến lược. Khi đồng đô la Mỹ bị lạm dụng như công cụ chính trị, các quốc gia bắt đầu giảm phụ thuộc vào nó. Trung Quốc, Nga, Ấn Độ, Thổ Nhĩ Kỳ, Brazil đều tăng mạnh dự trữ vàng, đồng thời giảm nắm giữ trái phiếu Mỹ. Tỷ trọng đô la trong dự trữ ngoại hối toàn cầu đã giảm xuống mức thấp nhất trong hơn 2 thập kỷ, trong khi lượng vàng mua ròng của các ngân hàng trung ương vượt 1.000 tấn mỗi năm. Thế giới đang bước vào thời kỳ đa cực, nơi quyền lực được chia sẻ, luật chơi thay đổi, và niềm tin bị phân tán. Trong môi trường địa chính trị căng như dây đàn, vàng trở thành điểm tựa trung lập, không bị kiểm soát, không thể in thêm, không thể bị phong tỏa. Vàng không nói,
nhưng nó phản ánh tất cả sự bất ổn. Cảm ơn quý khán giả đã đồng hành cùng Phú Lâm đến cuối buổi trò chuyện này. Nếu quý khán giả thấy những phân tích này đáng suy ngẫm, hãy chia sẻ để nhiều người cùng nhìn rõ hơn về bức tranh kinh tế mà chúng ta đang sống trong đó. Hẹn gặp lại quý khán giả trong những phân tích tiếp theo từ bình luận viên Phú Lâm.